Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình suite MyPool ES230 series. Tất cả các mã của dòng suite này thì chỉ khác nhau về số cổng uplink và downlink thôi, nên các bạn có thể áp dụng hướng dẫn này để cấu hình cho toàn bộ các mã suite MyPool có mã bắt đầu bằng ES230. Mình sẽ hướng dẫn chi tiết để các bạn mới tiếp cận mảng network cũng có thể làm được. Dòng suite ES230 hỗ trợ cấu hình qua cả giao diện web và dòng lệnh CLI. Tuy nhiên, để tối ưu cho hiệu suất của suite thì giao diện web được hãng thiết kế khá là cơ bản. Các bạn chỉ có thể cấu hình các tính năng cơ bản thôi. Giao diện web được thiết kế khá đơn giản nên mình sẽ không hướng dẫn trong video này, mà mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình qua giao diện dòng lệnh. Do cấu hình qua CLI thì nhanh hơn và một số tính năng thì chỉ có trên CLI thôi. Để cấu hình qua CLI thì chúng ta có thể theo net vào suite hoặc sử dụng cáp console. Nếu các bạn làm nhiều thì mình khuyên thật là các bạn nên có một cáp console. Do với các giao thức truy cập qua địa chỉ IP như Telnet hoặc SSH thì nếu các bạn cấu hình IP và cổng sai thì chúng ta sẽ không truy cập vào suite được nữa, bắt buộc phải reset lại. Còn với cáp console thì không vấn đề gì, do cáp console thì không phụ thuộc vào cấu hình trên suite, nó sử dụng một cổng riêng dùng để cấu hình. Thậm chí các bạn có thể xem được cả quá trình khởi động của suite, nên chúng ta có thể xử lý được các sự cố khi suite không khởi động được, như là hệ điều hành của suite bị lỗi, còn Telnet hay SSH thì chỉ có thể truy cập được khi suite đã khởi động xong. Đầu tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng dây console. Dây console này thì các bạn có thể tìm mua tại các cửa hàng bán đồ về network. Có nhiều loại dây console. Nếu các bạn có sợi một đầu RS232, một đầu RJ45 thì các bạn sẽ cần mua thêm một đầu chuyển từ RS232 sang USB như này. Do hiện nay thì các máy tính không còn cổng RS232 này, mà chúng ta sẽ phải chuyển đổi sang USB để kết nối với máy tính. Các bạn nên tìm mua loại cáp console một đầu USB, một đầu RJ45 như sợi này thì sẽ tiện hơn. Các suite ES230 đều có cổng console RJ45 chuyên dụng, phía trên sẽ có ghi rõ chữ console. Đầu RJ45 của các console các bạn sẽ kết nối với cổng này, còn đầu USB thì sẽ kết nối với máy tính. Sau khi kết nối cáp thì các bạn vào Computer Manager trên máy tính. Vào Device Manager. Tìm phần port Command LPT. Nếu các console kết nối ok thì các bạn sẽ thấy có một cổng COM ở đây. Tuy nhiên, nếu có nhiều cổng COM khác nhau thì các bạn cần phải xác định đúng cổng COM dùng cho dây console. Các bạn có thể rút dây console ra và cắm lại để xác định cổng nào mất đi thì chính là cổng đó. Như của mình là cổng 3. Nếu không thấy cổng COM ở đây thì nghĩa là máy tính chưa nhận cáp console, cáp bị hỏng hoặc là chưa có driver. Trong trường hợp chưa có driver thì trên máy tính sẽ hiển thị một hardware là hỏi chấm cho cổng serial. Các bạn tìm xem cáp của mình đang sử dụng chip sử dụng cho cáp console là gì và tìm driver tương ứng. Mình thì hay dùng hai loại driver là CH341 hoặc PL2303. Các bạn có thể tìm kiếm theo cụm từ này và download về để thử. Trong trường hợp mà không nhận cổng COM thì các bạn kiểm tra lại cáp console hoặc cổng USB thôi. Vì cáp console thì các bạn chỉ cần kết nối đầu USB với máy tính, không cần cắm đầu RJ45 vào suite là trên máy tính đã nhận cổng COM rồi nên sẽ không liên quan tới suite. Sau khi xác định cổng COM thì các bạn sẽ dùng các phần mềm như là PuTTY, Mobile Xterm, CQCRT vân vân để truy cập vào CLI của suite. Các bạn có thể download phần mềm PuTTY về, phần mềm này khá nhẹ và miễn phí nên các bạn có thể dùng được luôn. Các bạn có thể search PuTTY trên Google rồi tải về để cài đặt. Sau khi cài đặt xong thì các bạn mở phần mềm PuTTY lên. Connection Type các bạn chọn Serial, sau đó nhập cổng COM mà máy tính đã nhận cho các console. Của mình đang nhận là COM 3.
Speed của dòng ES230 là 9600, các bạn để mặc định. Sau đó thì nhấn Open. Tài khoản mặc định của dòng này là admin, password mặc định là admin hoặc admin_123 với chữ A viết hoa. Các bạn có thể thử một trong hai mật khẩu này. Như vậy là các bạn đã truy cập được vào CLI của Swift. Nếu không có dây console thì các bạn có thể truy cập vào Swift thông qua giao thức Telnet. Tuy nhiên thì Telnet sẽ yêu cầu Swift phải khởi động xong và nhận được IP. Mặc định thì Swift sẽ có username là admin, mật khẩu là admin hoặc admin_123 với chữ A viết hoa. Địa chỉ IP mặc định của Swift sẽ nhận từ DHCP server. Do vậy các bạn kết nối Swift với hệ thống mạng đã có DHCP server để Swift nhận IP động. Các bạn chỉ cần cắm một dây mạng từ cổng bất kỳ trên Swift vào hệ thống mạng đang sử dụng là được. Sau đó sử dụng các phần mềm scan IP để tìm IP của Swift. Mình hay sử dụng phần mềm Advanced IP Scanner, các bạn có thể download miễn phí hoặc sử dụng các phần mềm tương tự đều được. Nhập giải IP đang sử dụng, các bạn sẽ nhập IP bắt đầu và IP kết thúc để scan. DHCP của mình đang cấp từ 10.10.11.1 đến 10.10.11.254 nên mình sẽ scan giải này. Các suite ES230 sẽ có manufacturer là MyPool Communication Technology nên các bạn có thể tìm theo thông số này để tìm xem IP nào đang cấp cho suite MyPool. Đây là suite của mình, các bạn sẽ sử dụng IP này để Telnet vào suite. Nếu không quét thấy IP thì các bạn có thể kiểm tra bằng cách cắm thử dây mạng vào laptop xem laptop có nhận được IP hay không. Nếu laptop cũng không nhận được IP thì các bạn kiểm tra lại DHCP server. Còn nếu laptop nhận được IP thì các bạn có thể thử nhấn nút giữ reset trên 10 giây để khôi phục về cấu hình mặc định và thử lại. Mặc định thì giao diện web cũng được bật, do vậy nếu muốn sử dụng giao diện web thì các bạn chỉ cần nhập IP vào trình duyệt web là được. Đây là giao diện web của dòng ES230, cũng khá đơn giản nên các bạn có thể cấu hình được ngay. Để Telnet vào suite thì các bạn cũng sử dụng phần mềm PuTTY. Connection Type chọn Other và chọn Telnet. Hostname nhập IP của suite. Đăng nhập vào suite với tài khoản mặc định. Như vậy là các bạn đã truy cập được vào suite qua giao thức Telnet. Đây là dòng switch layer 2, do vậy thì khi triển khai chúng ta cũng chỉ cần chia VLAN cho switch là được, nên mình sẽ sử dụng mô hình này để hướng dẫn. Chúng ta sẽ cùng phân tích mô hình để xem chúng ta sẽ cần cấu hình những gì. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần tạo các tài khoản, không nên sử dụng tài khoản mặc định và bật thêm dịch vụ SSH nếu sử dụng, do mặc định chỉ có Telnet được bật trên switch. Hostname thì các bạn nên cấu hình để phân biệt giữa các switch. Mô hình của mình có 3 VLAN cho camera, nhân viên và khách. Do vậy, chúng ta sẽ cần tạo các VLAN này trên switch. VLAN thì các bạn cần tạo trên tất cả các switch. Nếu các bạn không chia VLAN, chỉ sử dụng một dải mạng thì các bạn không cần cấu hình, chỉ cần kết nối dây mạng là được. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cần đặt IP cho một trong những VLAN này để truy cập vào switch. IP nhận qua DHCP của switch mặc định là VLAN 1. Nếu vẫn sử dụng VLAN 1 thì các bạn đổi IP trên VLAN này về IP tĩnh cho tiện, tránh phải scan IP nhiều lần. Còn nếu không sử dụng VLAN 1 thì các bạn sẽ cấu hình thêm IP cho một trong 3 VLAN này để có thể sử dụng Telnet vào switch. Tuy nhiên các bạn cần lưu ý, nếu đặt IP cho VLAN khác VLAN 1 thì ban đầu các bạn sẽ cần access ít nhất một cổng vào VLAN đó thì chúng ta mới có thể truy cập được. Ví dụ mình đặt IP cho VLAN 20 thì mình sẽ cần access cổng 1 chẳng hạn vào VLAN 20, do mặc định tất cả các cổng đều thuộc VLAN 1. Khi đó để truy cập vào IP mới của VLAN 20, mình sẽ kết nối máy tính vào cổng 1 của switch và đặt IP máy tính cùng dải này. Còn sau khi toàn bộ hệ thống đã thông thì các bạn có thể truy cập được từ bất kỳ đâu trong mạng LAN. Để có thể truy cập được switch từ VLAN khác thì các bạn sẽ cần cấu hình default root cho switch.
tương tự như default gateway trên máy tính thôi. Khi triển khai dòng Switch Access thì chúng ta sẽ có 1 đến 2 link nối lên Switch Core phía trên. Nếu sử dụng 2 link thì chúng ta sẽ cấu hình LACP để gom các link này lại, sau đó cấu hình trunking cho cổng LACP. Còn nếu chỉ có 1 link thì các bạn chỉ cần cấu hình trunking là được. Cứ link nối giữa các switch hoặc switch với router firewall trong cùng miền broadcast thì các bạn cấu hình là trunking. Ví dụ IP gateway mình cấu hình trên switch core thì toàn bộ link từ core trở xuống sẽ là link trunking. Còn link từ core lên router sẽ là layer 3. Còn nếu các bạn cấu hình gateway trên router thì link từ switch core lên router cũng là link trunking. Còn các link từ switch access xuống camera, máy tính, IP phone vân vân sẽ là cổng access. Các bạn sẽ cấu hình access vào VLAN tương ứng. Riêng Wi-Fi thì tùy thiết kế. Nếu người dùng Wi-Fi chỉ nhận IP thuộc một VLAN thì chúng ta sẽ cấu hình cổng nối xuống Wi-Fi là cổng access VLAN cụ thể. Ví dụ Wi-Fi 1 này mình chỉ phát một SSID thuộc VLAN nhân viên thì mình chỉ cần access cổng 5 vào VLAN 20 là được. Còn nếu Wi-Fi các bạn muốn mỗi SSID sẽ thuộc một VLAN khác nhau thì các bạn sẽ cấu hình cổng này là cổng Trunking Native VLAN quản trị. VLAN quản trị ở đây là VLAN mà Wi-Fi sẽ nhận IP qua DHCP. Chúng ta sẽ sử dụng IP này để truy cập vào Wi-Fi hoặc Wi-Fi sử dụng IP này để join vào controller. Ví dụ như Wi-Fi 2 này, mình muốn phát 2 SSID, một SSID cho khách sẽ thuộc VLAN 30, một SSID cho nhân viên sẽ thuộc VLAN 20 và IP để quản trị Wi-Fi cũng là VLAN 20 thì mình sẽ cấu hình cổng 5 là cổng trunking và native VLAN 20. Mình sẽ sử dụng các thông số như trong mô hình đấu nối của switch này để cấu hình. Chúng ta sẽ cấu hình lần lượt các bước theo mô hình đã phân tích. Để cấu hình, các bạn cần vào mode config của switch, lệnh thì cũng tương tự như switch Cisco. Lệnh enable để vào mode exec. Các bạn chỉ cần gõ phần đầu rồi nhấn phím tab thì switch sẽ tự động điền phần còn lại, cũng giống như switch hãng khác thôi. Từ mode exec, các bạn gõ lệnh config terminal để vào mode cấu hình. Mode config global sẽ có thêm chữ config ở phía sau. Để tạo tài khoản thì các bạn dùng lệnh username, sau đó là tên tài khoản. Mình sẽ tạo tài khoản CNDT shop. Privilege 15 password 0. Sau đó là mật khẩu của tài khoản. Có một password để truy cập vào mode enable. Các bạn cấu hình bằng lệnh enable password 0. Sau đó là mật khẩu. Nhập pass mặc định vào. Sau khi cấu hình enable password thì các bạn gõ lệnh enable để chuyển vào mode exec thì chúng ta sẽ cần nhập mật khẩu này. Để bật SSH thì các bạn sử dụng lệnh IP SSH server. Sau đó gõ exit để thoát ra mode exec. Tạo SSH key bằng lệnh crypto key generate ASA. Các bạn cần phải tạo key này thì mới có thể truy cập được bằng SSH nhé. Để thay đổi tên cho switch thì các bạn gõ lệnh hostname. Sau đó là tên của switch. Tiếp theo thì mình sẽ tạo 3 VLAN. Các bạn tạo bằng lệnh VLAN, sau đó là VLAN ID. Nếu muốn đặt tên thì các bạn sử dụng lệnh name, sau đó là tên VLAN. Tương tự với 2 VLAN còn lại. Có lệnh exit để quay lại mode config global. Sau khi có VLAN thì chúng ta sẽ cấu hình IP cho VLAN 20 để làm IP truy cập vào quản trị switch. Các bạn vào interface VLAN 20 bằng lệnh interface VLAN interface 20.
Đặt IP bằng lệnh IP address. Sau đó là IP và subnet mask của switch. Exit để thoát. Cấu hình gateway cho switch bằng lệnh IP root 0.0.0.0.0.0.0. Sau đó là địa chỉ IP gateway của VLAN 20. Khi đó thì các bạn có thể truy cập được vào switch từ VLAN khác, hoặc switch có thể ra được Internet để kết nối lên cloud. Cuối cùng sẽ là phần cấu hình cổng access và trunking theo như sơ đồ mà chúng ta đã phân tích ở trên. Khi cấu hình qua Telnet thì các bạn lưu ý không cấu hình cổng đang sử dụng kết nối vào mạng để nhận DHCP. Trong mô hình này mình đang dùng cổng 8 vì cổng này đang nhận IP thuộc VLAN 1. Nếu các bạn cấu hình cổng này là cổng trunking hoặc access VLAN khác thì chúng ta sẽ mất kết nối đến IP thuộc VLAN 1. Do hiện tại mình đang Telnet qua IP này. Ở trên mình đã đặt IP cho switch thuộc VLAN 20 nên mình sẽ cấu hình cổng 1 access VLAN 20 trước. Nếu dùng console thì không cần, do console thì không liên quan cấu hình trên switch. Để cấu hình cổng access thì các bạn vào từng cổng bằng lệnh interface Ethernet. Sau đó là số cổng. Nếu cổng đồng 1 thì sẽ là 0/0/1, còn cổng quang số 1 sẽ là 0/1/1. Chuyển cổng sang mode access bằng lệnh switchport mode access. Access vào VLAN 20 bằng lệnh switchport VVID 20. Sau đó kết nối trực tiếp máy tính của mình vào cổng 1. Đặt IP cùng giải với VLAN 20. Bây giờ mình có thể Telnet hoặc SSH lại vào switch bằng IP thuộc VLAN 20 do chúng ta đã cấu hình thêm SSH. Các bạn lưu ý chúng ta sẽ đăng nhập bằng tài khoản mới mà chúng ta vừa tạo ở trên nhé. Lúc này thì các bạn có thể rút link kết nối đến DHCP server và cấu hình cổng này như bình thường. Đối với hệ camera sẽ có 3 cổng 2, 3, 4 access vào VLAN 10 thì các bạn có thể cấu hình cả 3 cổng bằng lệnh interface range Ethernet 0/0/2 to Ethernet 0/0/4. Khi đó chúng ta có thể cấu hình cả 3 cổng cùng lúc. Sau đó thì các bạn access vào VLAN 10. Cổng 5 cho Wi-Fi, nhưng Wi-Fi này chỉ phát một SSID thuộc VLAN 20 nên mình chỉ cần access cổng này vào VLAN 20. Cổng 6 sẽ phát Wi-Fi thuộc 2 VLAN nên cổng này sẽ là cổng trunking. Các bạn chuyển sang mode trunking bằng lệnh switchport mode trunk. Cho phép tất cả các VLAN đi qua bằng lệnh switchport trunk allow VLAN O.
Wi-Fi sẽ nhận IP thuộc VLAN 20 để quản trị, nên các bạn sẽ lấy tiếp VLAN 20 trên cổng này bằng lệnh switchport PVID 20. Cổng quang 1 sẽ là cổng nối lên switch core, nên cổng này sẽ là cổng trang. Cổng quang 1 sẽ là 0/1/1. Cổng này các bạn chỉ cần cấu hình switchport mode trunk và allow VLAN on là được. Như vậy là các bạn đã có thể cấu hình toàn bộ tính năng cho một bảng LAN có thể hoạt động được. Đối với các switch khác thì các bạn cũng chỉ cần cấu hình tương tự thôi, chỉ cần xác định đúng cổng access và trunking là được. Sau khi cấu hình xong thì các bạn lưu ý là chúng ta cần phải lưu cấu hình lại. Nếu các bạn quên không lưu thì khi switch khởi động lại chúng ta sẽ mất hết các phần cấu hình chưa lưu. Để lưu thì các bạn gõ exit để quay lại mode exec. Lưu lại bằng lệnh write. Nhấn Tab để switch điền thêm phần còn lại. Chọn Y để lưu. Như vậy là xong. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình cơ bản switch MyPool ES230 series. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.